Đây là một vụ tai nạn giao thông tại đường Campbell Parade ở khu vực biển Bondi Beach, thành phố Sydney, Úc, và người đang thực hiện sơ cấp cứu cho nạn nhân là chuyên gia sơ cấp cứu Tony Coffey. Tony Coffey được biết đến là chuyên gia sơ cấp cứu hộ bờ biển với 25 năm kinh nghiệm. Công việc này đến với ông cách đây 27 năm trước, khi con gái ông, Shanna, 2 tuổi, bỗng dưng bị tím tái bất động. Tony lập tức làm sơ cấp cứu cho con gái mình theo như cách mà ông nghe loáng thoáng đâu đó trên truyền hình. May mắn Shanna thoát khỏi nguy hiểm, và sau lần đó, Tony quyết định học chuyên sâu hơn về sơ cấp cứu. Càng học, Tony càng say mê với lĩnh vực này. Từ một doanh nhân, ông trở thành chuyên gia thực thụ về sơ cấp cứu. Con gái ông, cô bé Shanna năm nào, giờ cũng nối nghiệp cha, trở thành một chuyên gia sơ cấp cứu như cha mình. Và hiện hai cha con đang làm việc tại Hội Sơ cấp cứu phản ứng nhanh của tiểu bang New South Wales của Úc. Kính thưa quý vị thân mến, mặc dù là sinh sống và làm việc tại Úc, thế nhưng cứ 2 tháng thì Tony lại về Việt Nam một lần và ở lại đến 3 đến 4 tuần để có thể ngày càng hướng dẫn nhiều người Việt Nam hơn về những kỹ năng sơ cấp cứu. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau gặp gỡ chuyên gia đặc biệt này nha. Hello Mr. Tony. Chào ông Tony Coffey, Kelly được biết là ông thường xuyên về Việt Nam để cùng với các bạn tình nguyện viên hướng dẫn người dân biết những kiến thức và kỹ năng chăm sóc sức khỏe khẩn cấp, đặc biệt là những kỹ năng sơ cứu người bị nạn hoặc là bị bệnh nặng. Tại sao ông lại chọn Việt Nam là điểm đến? Well, I first came to Vietnam to help out a friend in Da Nang. Lần đầu tiên tôi đến Việt Nam là để giúp đỡ một người bạn tại Đà Nẵng huấn luyện các nhân viên cứu hộ bờ biển. Và 2 tuần sau đó tôi đã trở lại Việt Nam. Tôi phát hiện ra rằng có quá nhiều người Việt Nam không biết về kỹ năng sơ cứu. Tôi đọc báo trực tuyến thấy có nhiều người chết vì bị hóc dị vật đường thở, đuối nước. Đây là những điều không nên xảy ra và chúng ta có thể tránh được. Nhiều người bị chảy máu, bị thương nặng do tai nạn trên đường phố hoặc tai nạn nhà. Tôi đến phòng cấp cứu của bệnh viện và thấy nhiều người đang chờ gặp bác sĩ, nhưng họ vẫn đang chảy máu. Đáng lẽ họ phải được cầm máu trước, vì vậy tôi nghĩ rằng mình có thể giúp đỡ. Ở phương Tây, việc học sơ cấp cứu là việc đương nhiên, nhưng ở Việt Nam có lẽ mọi người nên tìm học về sơ cấp cứu nhiều hơn nữa. Việc này giúp cho gia đình và cộng đồng của các bạn an toàn hơn. Tôi yêu mến đất nước con người Việt Nam và muốn giúp các bạn về những kỹ năng sơ cấp cứu. Xin cảm ơn ông rất nhiều bởi vì đã chọn Việt Nam. Là một chuyên gia có 25 năm kinh nghiệm làm nghề sơ cấp cứu thì ông có thể giải thích rõ hơn về tầm quan trọng của việc sơ cấp cứu mà mỗi người cần trang bị không ạ? Có rất nhiều kỹ năng căn bản. Ví dụ như khi bị hóc thức ăn dị vật vào đường thở, nhưng nhiều người không biết làm thế nào để xử lý, mặc dù nó rất đơn giản. Hoặc là tình trạng chảy máu. Nếu ai đó bị thương nặng và bị chảy máu, chỉ cần mất 10% lượng máu là có thể bị sốc rồi. Nếu mất 20% lượng máu thì e rằng bệnh nhân sẽ không thể duy trì mạng sống. Rất dễ để cầm máu và cần phải làm ngay trong vài phút đầu khi tai nạn xảy ra. Tương tự như vậy, khi bị ngừng tim, bạn có 4 phút trước khi não bạn bắt đầu bị tổn thương, và sau 8 phút, cả tim và não của bạn sẽ tổn thương nghiêm trọng. Và nạn nhân sẽ không thể sống sót nữa nếu không ai thực hiện sơ cấp cứu đúng cách và kịp thời. Những sự cố nói trên đều có thể xử lý được. Bạn không cần phải là một bác sĩ mới có thể làm được điều này. Trong thực tế công việc thì hẳn ông đã từng chứng kiến những sự cố đáng tiếc bởi vì không được sơ cấp cứu kịp thời. Không biết là có sự cố nào khiến cho ông nhớ mãi không? Tôi nhớ một trường hợp cụ thể liên quan tới một nhóm thanh niên. Họ uống bia rượu với nhau và một trong số họ bị hóc thức ăn vào đường thở. Nhóm bạn này đã sơ cứu cho nạn nhân nhưng sai cách. Họ cố gắng lôi thức ăn ra khỏi cổ họng anh ta bằng cách thò ngón tay vào cổ họng nạn nhân. Nhưng kết quả việc làm này là thức ăn càng bị đẩy xuống sâu hơn xuống đường thở của nạn nhân. Khi chúng tôi đến, chúng tôi cũng không thể nào gắp miếng thức ăn trong đường thở nạn nhân ra được nữa. Miếng thức ăn đã bị đẩy xuống quá sâu. Thật đáng tiếc là nạn nhân không thể qua khỏi vì những người xung quanh thiếu hiểu biết về sơ cứu.
Thật là đáng tiếc. Như vậy thì còn những kỷ niệm vui về sơ cấp cứu thì sao? Có rất nhiều kỷ niệm vui. Ví dụ như trong các ca hỗ trợ sản phụ sinh nở, chúng tôi luôn cảm thấy đó là một trải nghiệm thú vị. Ngoài người mẹ và em bé được giúp đỡ thì còn có một người thứ ba cần được hỗ trợ. Đó chính là người chồng, người cha. Họ thường bị ngất xỉu khi nhìn thấy cảnh vợ sinh vì quá sợ. Tôi nhớ một trường hợp cụ thể khi người cha đó chứng kiến ca sinh nở. Anh đã bị choáng, té xỉu, đập đầu xuống sàn nhà. Nên chúng tôi đã phải chăm sóc thêm một bệnh nhân bất đắc dĩ này. Việc này rõ ràng không vui với người cha đó, nhưng nó làm chúng tôi mắc cười. Dĩ nhiên chúng tôi đã giúp đỡ họ và cả ba đều an toàn trong ca sinh nở đó. Sơ cấp cứu là những trợ giúp khẩn cấp cần làm ngay cho nạn nhân từ phút đầu tiên đến phút thứ 8 ngay khi xảy ra sự cố và trước khi có sự can thiệp y tế chuyên sâu. Việc sơ cấp cứu ban đầu rất quan trọng vì nó góp phần quyết định khả năng sống còn, phục hồi và chất lượng cuộc sống của nạn nhân. Trong những lần về Việt Nam, ông Tony luôn dành thời gian để hướng dẫn người Việt, đặc biệt là các phụ huynh biết cách xử lý trong những tình huống khẩn cấp. Ông còn cùng một số tình nguyện viên Việt Nam viết một ứng dụng điện thoại miễn phí hướng dẫn các thao tác sơ cấp cứu và chăm sóc khẩn cấp bằng tiếng Việt, nhằm góp phần làm giảm bớt những nỗi đau mất mát và gánh nặng cho cá nhân, gia đình và xã hội. Đầu năm 2014 thì Trang được học một lớp sơ cấp cứu do chuyên gia Tony giảng dạy ở Đà Nẵng. Cái khóa này là do chính phủ Úc, lãnh sự quán Úc hỗ trợ cho các bạn cựu sinh viên Úc. Trang học xong thấy vô cùng hay luôn. Sau khóa học Trang chạy ra gặp Tony liền, đó là Tony ơi có thể qua giúp Việt Nam không? Tôi tin là rất là nhiều người Việt là không có cái kiến thức này. Nhưng mà Trang nói là nhưng mà tụi tôi không có tiền thì có địa điểm có thể hỗ trợ hết sức nhưng không có tiền thôi. Sau đó Tony nói để suy nghĩ lại và sau đó thì Tony email cho tụi Trang và nói rằng là sẵn lòng qua giúp. Thật ra thì từ đầu qua một người bạn thì mình biết là Tony có mở một cái lớp học kỹ năng sơ cấp cứu. Thì lúc đó là mình định đi leo núi và mình cảm giác là những cái kỹ năng đó cần thiết, do đó mình đăng ký khóa học. Và khi học thì mình ra tham gia những cái hoạt động cộng đồng, mình cũng cảm thấy là nó hữu ích cho bản thân mình hơn. Đầu tiên mà mình học với ông Tony Coffey thì sau khi học xong mình thấy đây là một cái kỹ năng rất là quan trọng cho người Việt Nam. Nhưng tuy nhiên khi mà hỏi về hành trình của bác Tony Coffey thì thấy là bác ấy không thể nào mà mang những kiến thức của mình cho tất cả người Việt Nam được. Thế là mình có nảy ra cái ý tưởng là phải có một cái hướng dẫn trên điện thoại di động để mà tất cả mọi người có thể tra cứu. Thì ngay sau lớp học mình có nói chuyện với bác Tony Coffey thì bác ấy cũng có một ý tưởng tương tự như vậy. Thế là mình đã bắt đầu cái ý tưởng này thì ngay sau lớp học đó, ngay trong đêm đó luôn. Quý vị khán giả thân mến, nhân dịp có Tony ngay tại đây thì Khánh Ly cũng đã nhờ Tony sẽ hướng dẫn cho Khánh Ly và quý vị khán giả một vài những kỹ năng sơ cấp cứu trong những tai nạn thường gặp ở Việt Nam. Xin mời quý vị cùng theo dõi nha. Tiếp theo là tình huống chúng ta có một phần cơ thể bị cắt đứt. Đôi khi đó là một ngón tay, ngón chân hay một bàn tay. Cách xử lý cũng theo một nguyên tắc băng bó tạo áp lực cầm máu. Chúng ta không thể giải quyết được vấn đề nối lại tay hoặc chân. Đó là việc của bác sĩ phẫu thuật. Nhưng việc sơ cứu để cầm máu cho nạn nhân là việc chúng ta nên làm. Dùng một miếng vải gạc sạch, thấm một chút nước để ngăn vải dính chặt vào miệng vết thương hở. Và điều quan trọng cần làm là nâng cao phần bị thương lên để máu không chảy nữa. Sau đó tương tự chúng ta dùng băng thun, quấn vào, tạo áp lực theo mức cần thiết để cầm máu. Nếu máu bắt đầu ngấm qua băng thun, điều đó có nghĩa là tôi không tạo đủ áp lực. Tôi sẽ băng tiếp thêm một băng quấn đè lên trên băng quấn cũ. Và lần này cần quấn chặt hơn cho tới khi máu ngừng chảy. Sau đó chúng ta mới xử lý phần cơ thể bị đứt rời. Trường hợp này nạn nhân bị cắt liền một ngón tay. Nếu chúng ta bảo quản tốt ngón tay này thì bác sĩ phẫu thuật có thể nối lại tay cho nạn nhân. Nhưng điều quan trọng là chúng ta phải xử lý việc này như thế nào. Việc đầu tiên là chúng ta để ngón tay vào một túi ni lông sạch, cột kỹ lại để ngón tay không bị nước thấm. Lưu ý không chạm vào phần đang cứa máu của ngón tay, không rửa ngón tay hay sát trùng.
Chúng ta cầm ở phía lành của ngón tay, cho vào túi ni lông, cột chặt lại. Chúng ta không được làm tổn hại thêm phần ngón tay bị thương. Chúng ta cho ngón tay này vào túi ni lông cột kín, bảo quản trong môi trường mát. Nếu để trong môi trường nóng ẩm, các tế bào sẽ phồng lên và ngón tay sẽ bị tổn hại nặng nề. Cho vào một can nước hay một túi ni lông to hơn. Rồi cho thêm vài viên đá lạnh vào để ra môi trường mát. Tốt nhất chúng ta cần bảo quản phần cơ thể này ở môi trường trên 0 độ C. Bây giờ chúng ta qua thao tác sơ cứu người bị bỏng hay bị phỏng. Bị bỏng có thể dẫn tới hậu quả rất nghiêm trọng, nhưng việc xử lý sơ cấp cứu khá đơn giản. Lưu ý khi bị bỏng, nạn nhân rất đau đớn và sau đó sẽ có việc sưng tấy. Cụ thể như nạn nhân này bị phỏng phần bàn tay, chắc chắn sau đó tay sẽ bị phồng rộp lên. Vì vậy, nếu có thể thì lột bỏ các loại trang sức như cái đồng hồ này. Vấn đề đối với bỏng là cho dù đã rút vật gây bỏng ra khỏi da nạn nhân, nhiệt độ nóng đã đi vào dưới lớp da, vẫn tiếp tục làm bỏng các lớp mô bên dưới. Vì vậy, sơ cấp cứu bỏng đầu tiên là phải làm cho nhiệt độ rút dần ra khỏi da, đưa da trở về nhiệt độ thông thường của nó. Thứ hiệu quả nhất để làm việc này đó chính là nước. Chúng ta cần một ít nước vòi là tốt nhất. Tuy nhiên nếu không có nước vòi, chúng ta có thể dùng một thau nước và nhúng bàn tay bị bỏng vào. Trong khi tay nạn nhân ngâm trong thau nước, chúng ta có thể dùng tay khuấy để nước bớt bị nóng và thay nước nếu có thể. Cần ngâm phần tay bị bỏng trong nước khoảng 20 phút. Khi rút tay ra, nếu tay vẫn còn nóng, đau, thì phải tiếp tục ngâm tay thêm trong nước. Sau 20 phút ngâm nước ra trở lại nhiệt độ bình thường thì sẽ không còn cảm giác đau, phừng, nóng nữa. Đối với một vết thương bỏng nghiêm trọng như thế này, thì sau khi sơ cứu với nước, chúng ta nên đưa nạn nhân tới bệnh viện. Điều quan trọng là không được che chắn vết bỏng với các chất liệu dính như vải, băng gạc, băng bông, mềm, quần áo, vì những chất này sẽ dính chặt vào da bị bỏng. Khi vào bệnh viện, các bác sĩ phải gỡ những chất này ra, và việc gỡ có thể kéo theo toàn bộ vùng da bị bỏng. Điều này gây đau đớn cho nạn nhân, và đây là nguyên nhân làm nạn nhân bị nhiễm trùng. Chúng ta cần che chắn vết bỏng cho nạn nhân để ngăn ngừa bị nhiễm trùng bằng các chất liệu không gây dính da, ví dụ như màng bọc thực phẩm, túi ni lông sạch, áo mưa sạch, v.v. Lưu ý chỉ che chắn nhẹ chứ không quấn chặt như trường hợp cầm máu. Với trường hợp bỏng một bàn tay như thế này, sau khi sơ cứu làm mát với nước, chúng ta có thể dễ dàng để nương bàn tay vào túi ni lông và đưa vào bệnh viện ngay sau đó. Chúng ta có thể dùng băng quấn nhẹ một vòng lỏng ngoài túi ni lông để giữ nó không bị rớt ra ngoài khỏi vùng bị bỏng. Nếu có sẵn băng quấn, lưu ý chỉ quấn rất lỏng tay. Bây giờ nạn nhân có thể cảm thấy rất đau ở vùng bị bỏng. Chúng ta có thể làm bước thứ ba là dùng ít đá lạnh chườm bên ngoài túi ni lông để giảm đau cho nạn nhân, rồi đưa họ tới bệnh viện. Lưu ý là chúng ta chỉ dùng đá ở bước thứ ba thôi. Chúng ta tuyệt đối không dùng đá lạnh trong bước thứ nhất để làm mát da. Lưu ý bị hóc thức ăn dị vật không phải mắc xương cá, xương gà. Bị mắc xương cá hoặc một cái gì đó bị mắc kẹt trong thực quản, chứ không phải đường thở, thì nạn nhân vẫn thở được bình thường. Việc này gây khó chịu chứ không gây tắc thở nguy cấp như khi bị hóc thức ăn dị vật vào đường thở. Khi đường thở bị chắn bởi một vật thể lạ, cơ thể sẽ tự phản ứng bằng cách ho khạc để đẩy dị vật đó ra khỏi đường thở hoặc di chuyển dị vật để đủ chỗ cho việc hít thở. Chính vì vậy, ho khạc chính là cách để làm thông thoáng đường thở. Trường hợp này nạn nhân vẫn còn tự ho được, thì tôi không cần phải làm bất cứ việc gì. Chúng ta chỉ cần để nạn nhân tiếp tục tự ho, cho tới khi vật thể di chuyển và có thể thở được bình thường. Bây giờ nạn nhân này của chúng ta không tự ho được nữa, thì tôi phải hành động nhanh chóng. Tôi phải giúp anh ấy để cho anh ta có thể ho khạc được. Đối với người lớn, tôi không cần phải giữ đầu của nạn nhân, và để nạn nhân ngồi hướng về phía trước. Vỗ mạnh vào vùng giữa hai xương bả vai hướng lên gáy. Trên thực tế tôi sẽ vỗ mạnh hơn thế này nhiều. Tuy nhiên chúng ta đang làm mẫu nên tôi sẽ làm nhẹ thôi để không làm đau nạn nhân mẫu của mình. Chúng ta đấm vào vùng giữa hai xương bả vai 5 lần. Sau đó chúng ta dùng lòng bàn tay đè mạnh lên giữa hai ngực nạn nhân 5 lần. 1, 2, 3, 4, 5.
Cả hai thao tác tôi đang làm là để đẩy không khí trong phổi lên trên đường thở, nhằm tạo lực di chuyển dị vật. Nếu nạn nhân không ho được, cứ tiếp tục làm hai thao tác này. Tôi đã nghe nạn nhân của chúng ta ho. Khi anh ấy ho được, nghĩa là anh ta đã thở được rồi. Vì vậy, tôi lập tức ngừng tay. Lúc này chúng ta chỉ cần khuyến khích nạn nhân tiếp tục ho. Việc ho giúp di chuyển hoặc đẩy vật thể ra ngoài đường thở. Nạn nhân ho được nghĩa là thở được và anh ta sẽ được cứu sống. Xin cảm ơn Tony Coffey rất nhiều và tôi hy vọng là ông sẽ tiếp tục về Việt Nam để giúp mọi người trong các kỹ năng sơ cấp cứu này nha. Cảm ơn các bạn. Niềm vui của tôi là được chia sẻ với mọi người. Quý vị thân mến, hy vọng là với những điều mà Tony vừa mới chia sẻ trong chương trình ngày hôm nay thì quý vị đã chuẩn bị cho mình những kỹ năng sơ cấp cứu cần thiết trước khi đi đến bệnh viện. Còn bây giờ thì chuyên mục trò chuyện cuộc sống xin phép được khép lại.